Đây là sườn non, mình đã luộc sơ qua ha. Khi mà mình mua sườn về á, mình cắt sườn từng khúc nó như thế này và mình luộc với lại nước sôi cho một chút muối, để lửa vừa, không có sôi to quá ha, không thôi cái bọt nó bùng lên, nó làm đục, nó dơ, nó còn dơ thêm lên. Mình để lửa vừa vừa cho cái bọt nó ra, xong rồi mình vớt cái bọt vứt đi, rồi mình luộc cái thịt khoảng chừng 10 phút. Mình luộc xong mình cũng đổ cái nước đó đi ha, và mình có cái thịt này. Bây giờ cái thịt này á, mình đem đi mình ướp. Thì trong cái thành phần á, là gồm có nước mắm, xì dầu, dầu hào, dầu mè, mật ong. Mật ong á, là mình bỏ sau cùng ha. Đường, tỏi, tiêu, rất là nhiều tỏi, và hành tím bằm nhỏ. Thì cái món này rất là đơn giản thôi ha. Đây là đường vàng ha. Đầu tiên mình sẽ cho 5 viên đường vàng vào, 5 viên ha. Và mình sẽ bật cho cái máy nó chạy. Mình sẽ cho một chút xíu dầu ăn vào ha, không có nhiều ha, tại vì trong sườn nó chút xíu nữa nó sẽ ra mỡ rất là nhiều. Mình chỉ để dầu để cho nó ra cái đường này thôi ha. Mình để tầm 2 phút nè. Khi mà mình thấy 2 phút nó chưa có chảy cái đường đó ra thì mình có thể tăng cái phút nó lên ha, cho 3, 4 phút, 5 phút gì đó. Khi nào mà mình thấy cái đường này nè nó ra caramel á, nó ra rồi á, nó chảy vàng ra nè đó, thì bắt đầu là mình sẽ dừng nó lại ha. Đó, cái đường đó nó hơi tan, nó vẫn còn cục, mình cho nó đi tiếp đi ha. Bây giờ mình thấy cái đường nó chảy ra nhiều rồi nè ha. Bây giờ nó đã chảy hết ra rồi đó. Mình sẽ cho thịt và các thứ gia vị vào. Cái máy này nó rất là đơn giản để mình làm cái món này ha, khỏe re. Chỉ chuẩn bị hết mọi thứ cho vào đây. Đây là cái hỗn hợp nước sốt gia vị hồi nãy mình đã chuẩn bị ha. Mình cho nó hết vào ha. Và mình cho tất cả tỏi vào ha. Tỏi này mình cho hết nó vào. Lại bắt đầu mình phút ha. Mình để 20 phút nè. Đây là mật ong nè. Bây giờ mình lấy một chút mật ong ha. Mình cho vào chén, mình pha với một tí nước sôi cho nó tan cái mật ong này ra ha. Tại vì mật ong này là mật ong thật đó nha. Nếu mà các bạn không có mật ong thì cũng ok, nhưng mà mình có thêm chút mật ong thì cái thịt nó sẽ rất là đẹp ha. Bây giờ còn 2 phút nữa nè. Mình sẽ mở cái này ra ha. Không có mật ong mà đã thấy đẹp như vậy rồi đó. Cho nên là có thể không mật ong cũng được, hoặc là nếu mà có thì cho thêm một chút nó sẽ láng lên ha. Khi gần được rồi á
thì mình lấy cái hành tây á, mình cho nó vào ha. Thịt gần được rồi nè, mình cho cái hành tây này vào. Còn 1 phút á, là mình cho hành tây vào á. Và đây là món sườn mình đã làm xong rồi nè. Nó không có bị cháy ha. Lên màu rất là đẹp ha. Đơn giản vô cùng. Vậy là mình đã hoàn thành món sườn trong vòng nửa tiếng đồng hồ.